Hello, xin chào các bạn đã đến với kênh của mình. Hôm nay mình sẽ cũng một chiếc hồi xưa mình mới đặt từ sen đỏ về. Chiếc này thì mình đã dán một cây vòng mỏ để cho đừng cà xuống. Thử cái mình sẽ thử phi thử nha. Mấy đứa nhỏ làm gì vậy? Vậy mấy nhận xem mình. Xong phim luôn bạn ơi. Vậy có vậy mà mình lấy đây có mùi gì có phân bón bún trong bún bò à. Dạ gãy cây da. Ok, dạ mình đã lấy được rồi, sẽ test thử. Rồi lộn giọng rất là cao, rất hay luôn. Rồi thằng đuôi bị mớp rồi. Ok, anh phi lại. Đúng phơi lên, đúng phơi lên. Ok. Phải nhìn con ơi. Con phóng rồi. Bờ là máy bay lên, bờ là máy bay lên. Bay. Bằng mớp rồi. Ok. Phóng. Chưa phóng được cảnh. Được. Chút vô ba. Rồi xong. Thằng Tại giữa xe 20 tầng. Tại vì cái sợi cái trường mới xì thôi. Cái trường mới phóng gãy hoài luôn. Ok. Đúng vậy. Rồi, thôi mình sẽ kết thúc video tại đây. Hãy nhấn like và share để cho mình có thêm động lực làm thêm mấy cái clip tiếp này nha. Chúc các bạn một ngày vui